Mọi người ơi, cổ vũ các bé nhà mình mọi người ơi. Kính thưa quý vị, và ngay bây giờ đây chúng ta sẽ cùng chào đón ca sĩ đã đoạt giải Mai Vàng năm 2018, Nancy Linh Ngọc với ca khúc Never Enough. Quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn dành cho bạn nhỏ Nancy Linh Ngọc của chúng ta được không ạ? Với ca khúc Never Enough, một lần nữa đã cùng thể hiện một câu chuyện cổ tích rất là dễ thương.